His tears cease instantly. With a sudden narrowing of his eyes, he says without words, "This is not the time. This is not the time." So I hold back my flood of tears and do nothing. Trieu Tran là một diễn viên đã từng đóng phim Hollywood và chương trình truyền hình HBO, nhưng anh không quên đi cội nguồn. Trieu đã đem câu chuyện thật của gia đình mình vượt biên từ Việt Nam đến Canada và biến cuộc hành trình này cũng như những biến cố khác trong đời của anh thành một vở kịch với tên Uncle Ho to Uncle Sam. Anh đã diễn vở kịch này trước khán giả của Seattle và Los Angeles năm trước và cuối tuần này sẽ kể lại câu chuyện này một lần nữa trên khán đài của Garden Grove Amphitheater. Tuyết Lê đã ngồi xuống với Trieu ngay tại sân khấu ngoài trời này để tâm sự về tác phẩm của anh cũng như kinh nghiệm của anh là một người Việt tha hương trưởng thành ở đất Mỹ. Tên tôi là Trieu Tran. Tôi là đóng kịch với đóng phim. Xin lỗi, tôi không có biết nói tiếng Việt Nam gần, chỉ biết nói mấy câu thôi. Thưa quý vị, anh Trieu Tran đến Hoa Kỳ khi anh rất là nhỏ, hình như là đến Canada trong người Hoa Kỳ phải không? Yeah, tôi qua bên Canada hồi 6 tuổi, hồi năm 81. Và như quý vị biết là cái vùng Canada thì quốc gia Canada có thể sẽ không có nhiều người Việt, cho nên là anh Trieu cũng rất là cố gắng khi mà học tiếng Việt rồi. Nhưng mà có thể cái cuộc phỏng vấn này chúng ta sẽ phải làm bằng tiếng Anh. Chỉ mình ơn gia đình tôi với mấy người Mỹ thôi. Tuy Trieu Tran nói tiếng Việt không thông thạo, vở kịch của anh bắt đầu với hành trình vượt biên của gia đình sau 75, một kinh nghiệm mà nhiều người Việt tại hải ngoại cũng đã từng trải qua. Câu chuyện này cũng kể về người cha mất sớm của anh trong một cuộc xung đột sau khi định cư tại Canada. So, Trieu, I would usually start by asking more about your background, but having seen your play. Năm trước, Tuyết Lê đã có dịp xem Uncle Ho to Uncle Sam tại nhà hát Kirk Douglas ở Los Angeles. Và sau khi nghe Trieu kể lại những kinh nghiệm rất riêng tư trên sân khấu, Tuyết Lê cảm thấy như đã quen biết anh từ lâu dù chưa từng gặp mặt. Yeah, it was conceived, let me see, I think about 4 years ago I was doing a play in New York City with my co-writer Robert Egan. I was also the director of the show. Khái niệm biến chuyện đời thành kịch đến từ những cuộc gặp gỡ với nhà viết kịch bản và đạo diễn Robert Egan. Một người bạn đồng nghiệp tin rằng cuộc đời của Trieu Tran bao hàm những diễn biến đáng được kể lại. Nhưng đến khi Egan đào sâu hơn, hỏi những chi tiết cá nhân hơn, thúc đẩy Trieu khai thác về những kỷ niệm đau thương nhất của đời mình, thì vở kịch này mới tìm được hồn của nó. And back goes, yeah, keep, that's it, keep writing that, and I think that's been sort of the journey for me with this whole entire piece. And we finally got enough material, and he turned to me and said, "I think you have enough story for a one-man show." And so it's pretty much the show you saw. Khi xem vở kịch này, dù biết nội dung được dựa trên những chuyện thật trong đời của Trieu, có những tình tiết gay cấn đến nỗi Tuyết Lê phải hỏi, có phần nào trong đó đã được tiểu thuyết hóa hay không? Certain dramatic plot twist that made me think, did this really happen to you? Now, was any part of that fiction at all? Yeah, I mean, I had afterwards, I just had like hundreds and hundreds of pages. And I think that for us was trying to find how. Trieu nói rằng nội dung cho vở kịch này dư chứ không thiếu. Tóm gọn cuộc đời trong một vở kịch 80 phút là một thử thách. Ngoài việc thay đổi tên họ của một số người trong truyện, tất cả những tình tiết đều là có thật. Trieu có nói thêm tuy là vở kịch là một câu chuyện cá nhân, nhưng cũng là một câu chuyện của người Việt. I mean, pretty much besides changing the names to protect the innocent, it's and everything in the story is true. It was growing up. That even though it's my story, my personal story, I feel like it is. Trieu còn nói thêm tuy anh kể lại một câu chuyện cá nhân, nhưng đây cũng là một câu chuyện của nhiều người Việt trong thời điểm đó. Cha mẹ của anh cũng như nhiều người cùng thế hệ đã hy sinh tất cả để tìm tự do. Nhưng ở bên kia đại dương không hứa hẹn một cuộc sống đầm ấm, không hứa hẹn một căn nhà hay một chiếc xe, chỉ có hy vọng. Theo Trieu, sự can đảm của họ nên là một niềm tự hào mà có thể thế hệ của chúng ta không nhắc đến hay không cảm kích đủ. Risking your whole entire life for this thing called freedom, and you come to America, the keys to the house is not promised, the key to the brand new car is not promised, and you pretty much have to struggle and wait in line to go work at McDonald's. I think that's there's so much pride in the older generation that is kind of not spoken, that's not appreciated.
And in that play, you embody all of those sentiments. You tell the story from so many different perspectives, and yet it was a one-man act. So coming in, I was thinking it would be a very long Trong vở kịch này, monologue of just Triệu đơn độc being thủ vai tất cả những nhân vật trong truyện như cha, mẹ, bạn bè và nhiều vai trò khác. How difficult was that? I think that's what we do as actors, and it was very difficult. I give it a lot of respect to my co-writer and director Robert Egan. Thay đổi quan điểm nhanh chóng để nhập vai trong một màn kịch không phải là một điều dễ dàng, nhưng Triệu nói rằng đã học hỏi được rất nhiều trong quá trình này. Qua những lời cố vấn và phê bình của đạo diễn Robert Egan, Triệu đã có thể thấu hiểu được những người trong quá khứ, nhìn xuyên qua được tròng mắt chủ quan của mình để đóng đạt vai. Lúc nhỏ, anh cứ coi người bố qua đời sớm của mình như một ác nhân. Nhưng sau khi viết và diễn vở kịch này, anh rốt cuộc hiểu được ông chỉ là một con người, đã cố gắng hết mình để phấn đấu trong những tình cảnh rủi ro. I'm able to see him as a human being. He did the best he can. With all the cards stacked against him. So it's been very, psychologically and emotionally and spiritually, good for me to sort of explore that trait of my dad, who he really is. I've seen a good deal of theater myself, and it was always a story about another group of people, another time, another culture. And Uncle Ho to Uncle Sam was the first time I ever looked up at the stage and said, Qua nhiều năm đi coi kịch ở những nhà hát ở Hoa Kỳ, vở kịch của Trieu Tran là lần đầu tiên Tuyết Lê thấy câu chuyện của chính mình phản ảnh trên sân khấu. Tuy Tuyết Lê sinh trưởng ở Hoa Kỳ trong khi Triệu sinh ra ở Việt Nam, và tuy không phải người Mỹ gốc Việt nào cũng có những trải nghiệm giống nhau, những lời văn của Triệu vẫn vang lên một giọng nói dân tộc, thốt lên nỗi uất ức của người da vàng cố gắng vươn mình trong thế giới của người da trắng, nói lên nỗi hoang mang của một nhóm người bị mất đi tất cả và những con cháu của họ bị giằng xé giữa hai văn hóa Mỹ Việt. When we lived in Canada, I believe that in my school we were the only Asians in the school at all, or we were like the only minority in the whole entire school. I think that Triệu chia sẻ là khi anh sống ở Canada lúc nhỏ, gia đình anh không những là người Việt duy nhất mà là những người thiểu số duy nhất trong vùng đó. Khi gia đình dọn qua Boston, anh rất hứng hở khi thấy nhiều sắc dân khác nhau. Nhưng hóa ra, những đứa con nít ở trong trường vẫn ngồi với những người bạn cùng màu da với mình thôi. Và Hoa Kỳ không phải là một nơi hòa đồng như anh tưởng tượng. I just felt like I felt like I was always in my heart that I felt like we all should sit together. So it was a struggle for me. I take people on that journey in my play, and it's really hard. It was really hard to, assimilate. And I just felt like I couldn't belong in any sort of place, because no matter what, I looked like this. So coming back here to Garden Grove after being in the movies and being on TV, and now coming back to Garden Grove where there is a large Vietnamese American population, being on stage, going to Vala's common ground. Tuy Garden Grove không phải là nơi anh trưởng thành, thành phố này nằm ở một vùng với một cộng đồng Việt Nam lớn mạnh, nên Tuyết Lê thắc mắc rằng quyết định diễn kịch tại đây cũng như tham gia tiết mục Common Ground của Hội Văn học Nghệ thuật Việt Mỹ Vala có phải là một cách trở về cội nguồn hay không? For me, especially as Asian American or Vietnamese American, it's to be in a part of the arts, it's like a no-no. Like a lot of Asians, we're supposed to be doctors, a lawyer, engineer. Là một người gốc Việt, anh nhận xét thường cha mẹ muốn chúng ta trở thành bác sĩ, kỹ sư khi lớn lên và không cổ võ con em theo đuổi nghệ thuật. Nhưng đây là nghề mà anh yêu thích. Tại Garden Grove, anh thấy được là Vala đóng góp nhiều công sức để ủng hộ nghệ thuật và anh cũng thấy được những nỗ lực của đạo diễn nghệ thuật John Walcott với nhóm kịch Shakespeare OC của nhà hát này. Place like Common Ground and exactly what John Walcott is doing with this theater company. I feel like yes, this is exactly what I signed up to do, and that the arts is more than just being on stage and go, look at me. The art is, it really, helps society out. It's a very special thing, the arts. So your story, do you think is something that young people can connect with, and is it something that they will want to know? Khi Tuyết Lê hỏi là kinh nghiệm của anh, một người Mỹ gốc Việt thế hệ 1.5, có phải là một câu chuyện những người trẻ sẽ có hứng thú để biết hay không?
Anh nói rằng thế hệ trước đôi khi không muốn nhắc lại những câu chuyện đau lòng này, nhưng những thế hệ sau này cần phải biết đây là một phần của lịch sử dân tộc của chúng ta. Who, the post-war needs to learn that is a part of our history, and that Vietnamese people, we are a nation that survived for. Và anh với tư cách là một người thế hệ đứng giữa cảm thấy mình phải lên tiếng. Anh nói chúng ta là một nhóm người với ý chí mạnh mẽ, và đến lúc chúng ta xem biến cố 75 là một thử thách trong lịch sử mấy chục ngàn năm mà chúng ta có thể khắc phục. And the sacrifice, and that when people come to see the show, because not only is it a Vietnamese immigrant story and a true story. Triệu còn nói vở kịch của anh chứa đựng những ý nghĩa rộng lớn hơn câu chuyện của một người. Nói về những người xa quê hương ở khắp nơi trên thế giới. Nói về sự tha thứ cho nhau. Nói về sức mạnh của tình thương. Love and finding identity, in a world that's not so stable at times. This time around, the play is not called Uncle Ho, Uncle Sam. It's called Unplugged. What is the difference between the two? It's the same show. We call it Unplugged. Vở kịch tên Unplugged, anh sắp diễn ở Garden Grove Amphitheater trong ngày 17 tháng 8, có cùng nội dung với vở kịch Uncle Ho cho Uncle Sam mà Tuyết Lê xem được năm trước. Nhưng kịch lần này không dùng những xảo thuật sân khấu, chỉ dựa vào tài diễn xuất của Triệu và khả năng nhập vào nhiều vai trò khác nhau một cách truyền đạt của anh. Everything the same. It's just we're just losing some of the technical aspect of it. Get to see you be 10 different people. Yes. On a final note, any hopes, dreams, future plans, any tidbits of wisdom you'd like to share with us? I just really love being an actor, and I love the arts. I just hope that that people can just come see the show, come support SOC. Cuối cùng, Triệu kêu gọi mọi người ủng hộ nhóm kịch Shakespeare OC ở Garden Grove, nói rằng nhà hát hoan nghênh mọi người và ai cũng nên có giọng nói và câu chuyện của mọi người đều nên được kể lại. Theo Triệu, kịch không nhất thiết có một cốt truyện xa vời mà có thể là một tấm gương phản ảnh hiện thực của cuộc sống. As an artist to, kind of put that mirror up and saying this is our real world out there. So to all the Vietnamese American parents out there who are telling their children they shouldn't be an actor, that it's not a real job, I want them to see how amazing you are. So can you perform a little excerpt, a little exclusive scene? Cuối cùng, Triệu đã diễn một trích đoạn từ vở kịch của mình cho đài Saigon TV. Một màn cúng tế, tay cầm tro cốt của cha mình, cầu khẩn sự phù hộ của phương Đông, quê cha đất mẹ, và phương Tây, nơi chốn của con cái và tương lai. The same darkness in our souls. Ashes to ashes connects each and every one of us. So I look to the West and seek your blessing. America, free me from rigid confusion mores that imprison generation upon generation in ancient rituals of vengeance and violence. America, you seduce me deeper than any French kiss. You wrap my native tongue, leave me butt naked, delighted with optimism. Teach me to suppress the rage when I hear Jap, chink, nip, and gook. Don't let me lose the hope that this is my home. America, bless me. I look to the east and seek your blessing. Asia, your sacred blood flows through my veins. Free me to love both who I am and who I am becoming. Asia, help embrace new beginnings with the dawning of every sun. Teach me to navigate a world where Uncle Ho's photo is replaced by Run DMC. Asia, our mothers and fathers labor in kitchens where roaches eat like kings off the plates they serve. Let me light the way to give them the respect and compassion they deserve. Asia, bless me. Tuy vở kịch này sẽ chỉ được diễn một lần tại Garden Grove, mong là những câu chuyện về cuộc di tản của người Việt đến khắp nơi trên thế giới sẽ tiếp tục được kể lại. Và một ngày nào đó sẽ không phải chỉ là một vết thương trên tiềm thức của người Việt tha hương, mà là một niềm tự hào cho tinh thần bất khuất của dân tộc Việt Nam.